저는 오늘 복음의 능력이라는 제목으로 말씀을 전하고자 합니다. Hôm nay tôi muốn chia sẻ với quý vị về chủ đề quyền phép của Phúc âm. 윌리엄 캐리라고 하는 근대 선교의 아버지로 불리는 분이 있습니다. Có một nhà truyền giáo tên là William, được gần đây có nghĩa là cận đại đó, được gọi là cha của cái công việc truyền đạo. 영국인으로서 최초의 인도 선교사로 활동을 했습니다. Ông là người Anh Quốc nhưng ông đã sang Ấn Độ để truyền giáo. 이분은 원래 구두 수선을 하던 분입니다. Ông ban đầu là một người thợ sửa giày. 윌리엄 캐리는 자신을 구두쟁이라고 소개를 하면서 열심히 복음을 전했습니다. William đi bất cứ nơi đâu cũng giới thiệu về mình, tôi là thợ sửa giày, và qua công việc sửa giày đó ông truyền phúc âm. 어느 날 친구가 걱정을 하며 그에게 충고를 했습니다. Một ngày kia người bạn của ông lo lắng và khuyên bảo ông rằng: 윌리엄 캐리, 자네는 사업가가 아닌가? 그런데 복음을 전하느라 본업을 너무 소홀히 하는 것은 아닌가? 이렇게 충고를 했습니다. Người bạn khuyên bảo William rằng: này, nghề của bạn có phải là nghề sửa giày không? Thế tại sao bạn cứ đi truyền phúc âm như vậy? Nghề chính của bạn là sửa giày phải không? Có nghĩa là khuyên bảo những lời rất lo lắng cho ông. 그러자 윌리엄 캐리가 이렇게 대답합니다. 여보게 친구, 자네는 날 잘 모르는군. 나는 지금 본업에 충실하고 있다네. Thế nhưng mà William trả lời rằng: không đâu bạn, bạn không biết rằng tôi đang tập trung hết sức vào công việc chính của tôi đó, chứ không phải là tôi sao nhãng đâu. 내 본업은 사람들에게 복음을 전하는 일이야. Việc chính của tôi không phải là sửa giày, mà đó là giao truyền phúc âm để cứu rỗi nhiều người. Đó là việc chính của tôi. 구두를 수선하는 일은 복음 전하는 도구일 뿐이야. Vậy thì tôi lấy cái công việc sửa giày là cái dụng cụ để đi giao truyền phúc âm. 그렇습니다. 복음을 들은 사람의 본업은 복음을 전하는 것입니다. Vậy thì đúng, ông đã lấy cái công việc giao truyền phúc âm là công việc chính của mình. 우리는 어떤 일을 하든지 복음 전하는 것을 본업으로 삼아야 됩니다. Vậy chúng ta cũng vậy. Chúng ta bất cứ hoàn cảnh nào, chúng ta cũng phải lấy công việc giao truyền phúc âm là công việc chính của mình. 바울이 이야기한 것처럼 그 사람이 듣든지 듣지 않든지 복음을 전해야 됩니다. Cũng giống như lời của sứ đồ Phaolô có nói rằng, dẫu họ có nghe hay không nghe, nhưng mà việc của chúng ta vẫn cứ giao giảng phúc âm. 예수님께서는 승천하시기 전에 우리에게 되위임 명령을 하셨습니다. Và trước khi Chúa Giêsu thăng thiên, Ngài đã giao một cái mạng lệnh trọng đại cho chúng ta. 마태복음 28장 19절 20절 말씀입니다. Đó là trong Ma-thi-ơ đoạn 28 câu 19 và câu 20. 그러므로 너희는 가서 모든 민족을 제자로 삼아 아버지 아들과 성령의 이름으로 세례를 베풀고 내가 너희에게 분부한 모든 것을 가르쳐 지키게 하라. 볼지어다 내가 세상 끝날까지 너희와 항상 함께 있으리라 하시니라. Vậy các ngươi hãy đi khắp muôn dân, dạy dỗ và họ làm môn đồ ta. Hãy nhân danh Đức Cha, Đức Con, Đức Thánh Linh mà làm báp tem cho họ, dạy họ giữ hết thảy mọi điều ta đã truyền cho các ngươi. Và này, ta thường ở cùng các ngươi luôn cho đến tận thế. 세계를 교구 삼아 복음을 전하는 제자들에게 세상 끝날까지 항상 함께 있겠다 하셨습니다. Vậy lời Chúa Giêsu có phán với các môn đồ rằng: các ngươi hãy đi khắp muôn dân, đi khắp thế gian, dạy dỗ họ làm môn đồ ta. Và này, ta thường ở cùng các ngươi luôn cho đến tận thế. 복음을 본업으로 삼고 나가는 사람과 하나님이 함께 하십니다. Vậy những ai lấy công việc giao giảng phúc âm là việc chính của mình thì Đức Chúa Trời ở cùng những người ấy. 하나님이 가장 기뻐하시는 일은 영혼을 구원하는 일입니다. Cái việc Đức Chúa Trời vui mừng nhất đó là chính là việc giao giảng phúc âm, cứu rỗi linh hồn người ta. 우리가 복음을 전해야 될 이유가 있습니다. Ở đây chúng ta có lý do để giao truyền phúc âm. 복음은 구원을 주시는 하나님의 능력이기 때문에 그렇습니다. Bởi vì phúc âm là quyền phép của Đức Chúa Trời có thể cứu rỗi những người tin Ngài. 복음을 통해서 사람은 죄와 죽음에서 자유하게 됩니다. Bởi vì phúc âm có quyền tha mọi kẻ tội lỗi. 인간은 죄 때문에 불행해지고 죽음 때문에 두려워합니다. Con người ta vì tội lỗi mà bất hạnh, vì cái chết mà sợ hãi. 죄와 죽음은 인간을 억압합니다. Vậy thì con người đang bị tội lỗi và cái chết nó trói buộc cuộc đời mình. 이 죄와 죽음에서 구원받는 것, 자유케 되는 것은 인류 최대의 기쁨입니다. Vậy thì cái việc để cứu rỗi, để làm cho con người được tự do khỏi tội lỗi và cái chết, đó là tin vui, tin tốt lành cho mọi 그 người. 무엇과도 바꿀 수가 없습니다. Vậy không có phương pháp nào để chúng ta được cứu rỗi. 복음은 인간을 죄와 죽음에서 구원하는 능력입니다. Duy nhất phúc âm là quyền phép có thể cứu mọi người tin. 우리가 구원받는다는 것은 영원히 산다는 것입니다. Từ ngày chúng ta tiếp nhận phúc âm thì chúng ta có sự sống đời đời. 그
그래서 우리는 복음을 전해야 되는 것입니다. Vậy mà chúng ta phải giao giảng phúc âm là như vậy. 복음을 담고 있는 성경의 특징은 바로 구원에 이르는 지혜가 있다는 것입니다. Chúng ta thấy Kinh Thánh có nói về đặc tính phúc âm có sự khôn ngoan để cứu người ta. 디모데후서 3장 15절에 보면 또 성경을 어려서부터 알았나니 성경은 능히 너로 하여금 그리스도 예수 안에 있는 믿음으로 말미암아 구원에 이르는 지혜가 있게 하느니라라고 했습니다. Ở trong Ti-mô-thê thứ nhì đoạn 3 câu 15 có nói rằng lời của Đức Chúa Trời là quyền phép có thể cứu mọi kẻ tin. 성경이 다른 책들과 구별되는 가장 중요한 특징은 구원에 이르는 지혜를 준다는 것입니다. Vậy thì câu Kinh Thánh này có nói rằng có quyền phép hay có sự khôn ngoan để cứu mọi kẻ tin. 다른 책들, 철학 서적들, 좋은 고전, 인문학 서적들 다 좋습니다. 하지만 배울 점도 있지만 그러나 거기에는 구원에 이르는 지혜는 없습니다. Chúng ta biết rằng tất cả những cuốn sách của thế gian như là sách triết học, văn học hay là bất cứ cuốn sách nào, nó chỉ đem lại chúng ta một chút về học thức, nhưng những cuốn sách đó không đem lại sự cứu rỗi linh hồn con người. 그래서 감리교를 만드신 요한 웨슬리 목사님은 호모 우니우스 리브리라는 말을 외쳤는데 이 말은 한 책의 사람이 되자는 뜻입니다. Cho nên là ông John Wesley là người đã sáng lập ra hội thánh giám lý. Ông nói thế này, ông nói về chính bản thân ông thế này: tôi là người của một cuốn sách. 여기서 한 책이란 바로 성경을 말합니다. Cái từ một cuốn sách ở đây muốn nói về Kinh Thánh. 왜 우리가 한 책의 사람이 되어야 되느냐? 성경만이 구원에 이르는 지혜를 주기 때문에 그렇습니다. Tại sao chúng ta phải trở thành người của một cuốn sách? Bởi vì trong Kinh Thánh có quyền phép, có sự khôn sáng để đem lại sự cứu rỗi cho những người tin. 그래서 성경 말씀이 복음, 복된 소식인 것입니다. Cho nên Kinh Thánh nói về phúc âm. Phúc âm là gì? Phúc âm là một tin vui tốt lành. 이 복음은 좋은 소식인데 예수님과 관련이 있습니다. Vậy thì phúc âm là một tin vui tốt lành. Tin này có liên quan đến với Chúa Giêsu. 로마서 1장 2절에 보면 이렇게 되어 있습니다. 이 복음은 하나님이 선지자들을 통하여 그의 아들에 관하여 성경에 미리 약속하신 것이라. Trong Roma đoạn 1 câu 2 có chép rằng tin vui đó chính là Đức Chúa Trời đã gửi con Ngài xuống thế gian, và cái tin đó đã thông qua các đời tiên tri báo trước về việc này. 복음의 핵심은 예수 그리스도를 통한 구원입니다. Vậy thì chúng ta thấy trọng tâm của Kinh Thánh hay là trọng tâm của phúc âm nói về Chúa Giêsu là Đấng Christ. 예수님이 바로 복음 그 자체입니다. Vậy thì chính Chúa Giêsu là phúc âm. 그래서 예수를 제대로 알면 복음을 바로 알 수 있는 것입니다. Cho nên nếu chúng ta thực sự hiểu chính xác về Chúa Giêsu, chính là chúng ta đang hiểu rõ về phúc âm rồi. 여러분 예수가 누구이십니까? Chúng ta biết Chúa Giêsu là ai? 예수님은 먼저 인성, 인간이시고 또한 신성, 하나님이신 분입니다. Chúng ta biết Chúa Giêsu Ngài mang hai bản tính. Thứ nhất, Ngài mang nhân tính giống như một con người hoàn toàn. Thứ hai, Ngài mang thần tính là Đức Chúa Trời trọn vẹn. 로마서 1장 3절 4절에 이렇게 되어 있습니다. Trong Roma đoạn 1 câu 3 câu 4 có chép rằng 그의 아들에 관하여 말하면 육신으로는 다윗의 혈통에서 나셨고 성령의 영으로는 죽은 자들 가운데 부활하사 능력으로 하나님의 아들로 선포되셨으니 곧 우리 주 예수 그리스도시니라. Trong câu này có nói rằng về phần con Ngài thì sinh ra bởi huyết thống David, nhưng về phần thần linh là Đức Chúa Trời quyền năng. Danh của Ngài đem lại sự cứu rỗi cho mọi người. 예수님은 우선 육신적으로 다윗의 혈통, 다윗의 자손으로 태어나셨습니다. Chúng ta thấy về phần huyết thống hay phần xác thịt, Chúa Giêsu được sinh bởi dòng dõi vua David. 어머니 마리아의 이 태를 빌려서 이 땅에 탄생하셨습니다. Đức Chúa Trời đã mượn thân thể bà Mary để sinh ra Chúa Giêsu trên đất này. 이 육신의 몸을 입고 오신 이것을 성육신, 인카네이션이라고 말합니다. Cho nên là Chúa Giêsu khi giáng sinh trên đất mình gọi là thành nhục thể. 예수님은 키가 자라고 지혜가 자라는 성장의 과정을 거쳤습니다. Điều này muốn nói Chúa Giêsu là một con người giống như bao nhiêu người khác. Ngài cũng trải qua tuổi thơ và tăng trưởng. Kinh Thánh chép rằng có nghĩa là Ngài lớn khôn về phần thân thể cũng như là về phần trí tuệ. 때로는 즐거워하고 때로는 아파하시기도 하고 때로는 피곤하기도 하셨고 배고프기도 하셨고 나쁜 일에 대해서는 분노하기도 하셨습니다. Kinh Thánh chép rõ về Ngài. Có những lúc Ngài vui, Ngài buồn, Ngài biết đói, Ngài buồn ngủ, và Ngài cũng có những lúc mà Ngài nóng giận nữa. 마지막에 십자가의 고통을 당하셨습니다. Và cuối cùng Ngài phải chịu đóng đinh, khổ nạn trên thập tự giá.
예수님은 온전한 100% 인간이셨습니다. Vậy ở đây cho chúng ta thấy Đức Chúa Giêsu là một con người trọn vẹn, một con người 100%. 예수님께서 성육신하신 인간이라는 사실을 부인하는 것은 이단입니다. Vậy những ai mà chối bỏ Chúa Giêsu là một con người trọn vẹn thì ấy chính là tà giáo. 요한일서 4장 2절 3절을 보겠습니다. Ở trong thời gian thứ nhất, đoạn 1 câu 2 câu 3 có chép rằng 예수 그리스도께서 육체로 오신 것을 시인하는 영마다 하나님께 속한 것이요 예수를 시인하지 아니하는 영마다 하나님께 속한 것이 아니니 이것이 곧 적 그리스도의 영이니라. thần nào mà xưng nhận Giêsu là Đức Chúa Trời thì ấy là thần đến bởi Đức Chúa Trời. Còn thần nào không xưng nhận Chúa Giêsu thì đó là kẻ thù của Đấng Christ. 예수의 인성, 인간 되심을 부인하는 것이 적 그리스도요 이단입니다. Vậy chúng ta thấy câu Kinh Thánh chép rằng hễ ai chối bỏ cái phần về xác thịt của Chúa Giêsu đó là kẻ thù Đấng Christ hay gọi là tà giáo. 초대교회 영지주의자들은 예수님의 이 인간 되심을 부인했습니다. 하나님이 인간이 될 수 없다고 말한 것입니다. Ở trong hội thánh đầu tiên có những cái nhóm họ chạy theo gọi là cái duy linh, họ chối bỏ Chúa Giêsu là một con người trọn vẹn. 그들은 영적인 것은 귀하고 육적인 것은 악하다고 보았습니다. Cái nhóm chạy theo duy linh này họ coi có là tôn trọng về cái thuộc linh, còn thân thể chỉ là độc ác, họ chối bỏ cái thân thể. 이것은 잘못된 사상입니다. Đó là tư tưởng sai. 예수님은 인간의 몸을 입고 오신 분이 분명합니다. Chúng ta thấy rõ ràng Chúa Giêsu đã đến mặc đến một thân thể như con người chúng ta. 예수님은 우리의 육신도 귀하게 보십니다. Chúa Giêsu cũng quý trọng cái thân thể này. 성경은 우리의 몸이 거룩한 성전이라고 가르쳐 주십니다. Và Kinh Thánh cũng dạy chúng ta biết rằng thân thể anh em là đền thờ của Đức Chúa Trời. 하나님은 주님이 재림하실 때까지 우리의 영, 혼육이 온전히 보존되기를 원하신다고 데살로니가전서 5장 23절에 분명히 말씀하셨습니다. Và trong Tê-sô-li-ca có nói rằng có nghĩa thân thể chúng ta là cái nơi bảo vệ linh hồn cho đến ngày Chúa Giêsu trở lại. 그래서 참다운 크리스찬, 예수님을 믿는 사람은 육신도 잘 보존해야 됩니다. Cho nên chúng ta là một cơ đốc nhân thực sự, là một con cái Chúa thực sự thì anh em hãy biết bảo vệ và trân trọng thân thể của chúng ta. 또한 예수님은 신성을 가지신 분, 즉 성자 하나님이십니다. Và phần số 2 muốn nói về Chúa Giêsu là thần tính, là Đức Chúa Trời trọn vẹn. 예수님은 50% 절반은 신이고 절반은 인간이 아닙니다. Ở đây không phải nói rằng Chúa Giêsu mang 50% là con người, còn 50% là Đức Chúa Trời, không phải nói như vậy. 온전한 인간이요, 온전한 신이십니다. Ở đây muốn nói Đức Chúa Giêsu là một con người trọn vẹn, đồng thời là Đức Chúa Trời trọn vẹn. 이게 어떻게 가능하냐고 묻는 사람이 있습니다. Có những người hỏi rằng, làm sao có thể được điều đó? 그분이 하나님이시기 때문에 온전히 인간이 온전히 하나님이실 수 있습니다. Bởi vì Ngài là Đức Chúa Trời, cho nên Ngài là con người trọn vẹn, đồng thời là một Đức Chúa Trời trọn vẹn. 성경 마태복음에 보면 예수님이 제자들에게 사람들이 나를 누구라고 하더냐 물으시는 장면이 있습니다. Ở trong sách Ma-thi-ơ đoạn 16 thì có một cái cảnh mà Chúa Giêsu hỏi các môn đồ rằng: "Này, mọi người coi ta là ai?" 어떤 사람은 세례 요한이라고 하기도 하고 어떤 사람은 예레미야가 살아났다고도 합니다. Có những người thì trả lời rằng, có người bảo thầy rằng là Giê-rê-mi hay là Ê-li hay là Giăng Báp-tít. 그런데 너희는 나를 누구라고 하느냐? Nhưng lúc này Chúa Giêsu bảo người ta thì coi ta như vậy, nhưng còn các ngươi coi ta là ai? 여러분 우리의 신앙은 다른 사람의 이야기가 중요한 것이 아닙니다. Không phải rằng nghe lời người khác nói mà quan trọng, 내가 예수님을 어떻게 고백하느냐가 중요합니다. mà cái điều quan trọng là tôi xưng nhận Chúa Giêsu là ai, đó mới là điều quan trọng. 제자들은 이렇게 신앙 고백합니다. 특별히 베드로가 이렇게 말합니다. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Bây giờ Phi-e-rơ xưng rằng Chúa là Đấng Christ, con Đức Chúa Trời hằng sống. 예수님은 이 대답에 대해서 극찬을 하셨습니다. Khi Chúa Giêsu nghe thấy lời trả lời của Phi-e-rơ thì Ngài rất đỗi vui mừng. 예수님을 단지 인간일 뿐만이 아니라 하나님의 아들, 즉 하나님이라고 고백했기 때문에 그렇습니다. Bởi vì Phi-e-rơ không xưng nhận Ngài là một con người bình thường, mà nhìn thấy Chúa Giêsu là Đức Chúa Trời quyền năng. 예수님은 인간이시자 동시에 하나님이십니다. Vậy Đức Chúa Giêsu đồng thời là một con người 100% hiện diện, và Ngài cũng là một Đức Chúa Trời toàn năng. 그래서 말씀으로 불치의 병자도 고치시고 풍랑도 잔잔케 하시는 분입니다. Chúng ta thấy khía cạnh Chúa Giêsu là Đức Chúa Trời quyền năng. Chúng ta thấy rằng Chúa chữa lành những kẻ bệnh, Chúa khiến bão biển phải im lặng. 그래서 인간의 죄도 용서하실 수 있는 것입니다. Và Ngài có quyền tha tội lỗi của con người.
두 번째로 예수님이 예수의 인성과 신성은 그래서 따로 떼어놓고 생각할 수가 없습니다. Cho nên chúng ta không thể nào suy nghĩ tách rời giữa thần tính và nhân tính của Chúa Giêsu được. 인간이신 예수님은 십자가에서 고통받으셨습니다. Chúa Giêsu theo khía cạnh của con người thì Ngài chịu đau khổ trên thập tự giá. 우리의 죄를 사하시기 위해서 Ngài chịu đau khổ là vì 고통당하셨습니다. để tha tội lỗi, để cứu chuộc con người chúng ta. 그러나 거기서 끝나지 않으셨습니다. Nhưng mà không có dừng ở đó, không phải chỉ là chết để tha tội chúng ta, 예수님은 부활하셨습니다. mà Ngài phục sinh từ trong cái chết. 죽음을 이기시고 영화로운 몸으로 부활하셨습니다. Ngài đã chiến thắng cái chết và phục sinh từ trong cái chết. 십자가는 예수님의 인간됨을 보여준다면 부활은 예수님의 하나님 되심을 보여줍니다. Nếu trên thập tự giá chúng ta cho thấy Chúa Giêsu cho thấy rằng Ngài là một con người thực sự bằng cái chết, vậy thì về khía cạnh con người, Chúa cho chúng ta thấy Ngài phục sinh từ trong cái chết là khía cạnh về Đức Chúa Trời. 그러므로 무엇보다 예수는 참 인간이시고 참 하나님이심을 꼭 기억하시기 바랍니다. Cho nên tôi mong quý vị hôm nay phải nhớ rõ một điều, Chúa Giêsu mà đấng chúng ta đang tin là một con người trọn vẹn, đồng thời là một Đức Chúa Trời trọn vẹn. 두 번째로 예수를 말할 때 예수 그리스도라고 말합니다. Và điều số 2 chúng ta phải nhớ rằng Chúa Giêsu ấy là đấng Christ. 그리스도라는 말은 헬라어라고 한다면 히브리어로 메시아라고 말합니다. Vậy thì theo như tiếng Hy Lạp đó gọi là đấng Messi. 이 그리스도라는 말, 이 말의 의미는 기름 부음을 받은 자라는 뜻입니다. Chúng ta biết rằng đấng Christ, cái từ Christ này có nghĩa rằng đấng chịu sức dầu. 예수는 우리를 구원하기 위해 특별히 기름 부음 받은 자입니다. Chúng ta thấy rằng Chúa Giêsu được sức dầu để cứu chuộc con người chúng ta. 기름 부음을 받을 수 있는 사람이 세 종류의 사람입니다. Ở trong Cựu Ước có 3 cái chức vụ, khi làm chức vụ đó thì nhất định phải chịu sức dầu mới làm chức vụ đó. 왕과 제사장과 선지자입니다. Thứ nhất, vua, thứ hai là thầy tế lễ, thứ ba là tiên tri, khi phải được sức dầu mới làm những cái chức vụ vừa kể. 예수님이 그리스도라고 하는 말은 왕의 역할, 제사장의 역할, 선지자의 역할을 하신 분이라는 이야기입니다. Vậy thì khi gọi Chúa Giêsu là đấng Christ có nghĩa rằng Ngài là một vị vua đời đời, là một nhà tiên tri thật và là một thầy tế lễ thật. 왕의 역할이 뭡니까? 통치하는 역할입니다. Vậy vua có nghĩa là gì? Vua muốn nói về cái quyền thống trị ở trong Ngài. 예수님은 온 우주 만물을 통치하시고 인간을 통치하시는 분이십니다. Chúa Giêsu là vua trên muôn vua, thống trị cả vũ trụ và thống trị con người. 세상의 임금이 통치하는 것 같지만 그러나 궁극적으로 우리 주 예수 그리스도가 세상을 통치하시는 것입니다. Vâng, bình thường chúng ta thấy rằng các vua chúa thống trị thế gian này, nhưng không, cuối cùng chính Chúa Giêsu là đấng thống trị vũ trụ và cả nhân loại. 또한 제사장 되신다고 하는 것은 과거의 제사장이 하나님과 인간 사이의 중보 역할, 다리 역할을 했기 때문에 예수님이 하나님과 인간 사이의 다리 역할을 하신다는 뜻입니다. Và tiếp theo cái chức vụ thứ hai, Ngài là thầy tế lễ. Chúng ta thấy Cựu Ước, thầy tế lễ có cái vai trò làm cái cầu nối giữa con người với Đức Chúa Trời. Và bây giờ Chúa Giêsu cũng làm cái vai trò làm cái cầu nối giữa con người với Đức Chúa Trời. 과거의 제사장은 인간이 하나님께 직접 나아갈 수 없었기 때문에 희생 제물을 가지고 하나님께 나아가는 사람이었습니다. Vào thời Cựu Ước thì con người có tội không bao giờ trực tiếp được gặp Đức Chúa Trời. Cho nên mỗi khi muốn gặp Chúa thì phải mang một con sinh tế để dâng qua tay thầy tế lễ, dâng cho Đức Chúa Trời thì người đó mới có thể gặp Chúa và được tha tội. 예수님은 친히 자기 자신이 희생 제물이 되셔서 인간과 하나님 사이를 화목하게 하셨습니다. Điều này muốn chứng tỏ chúng ta thấy Chúa Giêsu là một của lễ trọn vẹn để dâng chính thân thể Ngài cho Đức Chúa Trời, để làm cái của lễ hòa thuận giữa con người với Đức Chúa Trời. 그래서 성경은 예수님을 대제사장이라 이렇게 부르는 Cho nên Kinh Thánh gọi Chúa Giêsu là thầy tế lễ thượng phẩm lớn. 세 번째로 예수님 그리스도라는 말은 선지자라는 뜻이 있습니다. Điều số 3, đấng Christ có nghĩa là nhà tiên tri. 말씀을 전하는 역할입니다. Nhà tiên tri làm gì? Đó là giao truyền lời Đức Chúa Trời cho dân sự. 예수님은 제자들에게 말씀하셨고 무리들에게 말씀하셨고 오늘도 성경을 통해 우리에게 말씀하십니다. Vậy thì Chúa Giêsu cũng đi giao giảng lời Chúa, giảng dạy cho các môn đồ, và chúng ta thấy rằng cái điều đó cũng đã đến với chúng ta ngày nay. 예수님이 전한 말씀의 핵심이 복음의 핵심입니다. Cái lời Chúa Giêsu giao truyền chính là trọng tâm của phúc âm. 예수님이 전한 이 말씀의 핵심은 하나님의 나라입니다. Trọng tâm của phúc âm mà Chúa Giêsu giao truyền chính là nước Đức Chúa Trời. 그래서 예수님은 회개하라 천국이 가까웠느니라 이렇게 말씀을 전하셨습니다. Cho nên Chúa Giêsu đi khắp nơi đây đó đều giao truyền rằng
hãy ăn năn vì nước Đức Chúa Trời đã đến gần. 죄로 인해 우리 인간은 영원히 멸망할 수밖에 없었고 지옥에 갈 수밖에 없는 인생이었습니다. Con người chúng ta bởi vì tội lỗi mà phải chịu hủy diệt, bởi tội lỗi mà phải xuống địa ngục đời đời. 그러나 예수 그리스도로 말미암아 우리가 이 그를 믿을 때에 영원한 하나님 나라 백성 천국에 가게 되는 것입니다. Thế nhưng mà bởi vì Chúa Giêsu đã đến, Ngài làm cái cầu lối cho chúng ta, hễ ai tiếp nhận Ngài thì chúng ta được về với Đức Chúa Trời đời đời. 오직 예수 그리스도로만 우리는 구원받고 천국 백성이 될 수 있습니다. Cho nên là duy nhất thông qua Chúa Giêsu Christ thì chúng ta được cứu rỗi và trở thành thị dân của Đức Chúa Trời. 예수님은 유일한 구세주이십니다. Cho nên duy nhất Chúa Giêsu là cứu Chúa cho con người chúng ta. 사도행전 4장 12절에 이렇게 되어 있습니다. 다른 이로서는 구원을 받을 수 없나니 천하 사람 중에 구원을 받을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 일이 없음이라 하였더라. Ở trong Công vụ các sứ đồ đoạn 4 câu 12 có chép rằng ở dưới trời này không có danh nào khác ban cho loài người để chúng ta phải nhờ đó mà được cứu. 많은 사람들이 예수만이 유일한 구세주라고 전하는 기독교를 배타적이라고 말하는 경우가 있습니다. Thực ra rất nhiều người đã chối bỏ hay là không có công nhận Chúa Giêsu là danh duy nhất đem sự cứu rỗi cho con người. 산에 오르는 길이 여러 갈래이듯이 구원에 이르는 길도 여러 갈래가 아니냐 이렇게 말하기도 합니다. Người ta thường nói thế này, cũng giống như để đi lên một ngọn núi có rất nhiều con đường để đi lên đó. Vậy thì để cứu rỗi con người cũng có rất nhiều con đường để cứu rỗi con người. Người ta nói vậy. 기독교 정신은 타 종교를 무시하지 않습니다. Thực ra tin lành chúng ta không có coi thường tôn giáo khác. 산에 오르는 길 여러 갈래인 것 인정합니다. Chúng ta cũng có thể công nhận rằng có nhiều con đường đi lên ngọn núi. 그러나 천국에 이르는 길은 산에 오르는 것과 같지 않습니다. Thế nhưng mà con đường về thiên quốc nó không giống như con đường đi lên ngọn núi kia. 우리가 오를 수 없는 산입니다. 천국은 우리가 오를 수 있는 것이 아니라 예수 그리스도를 통해서 갈 수 있는 것입니다. Vậy thì để về thiên quốc không phải bằng sức riêng của chúng ta mà duy nhất thông qua danh Chúa Giêsu Christ. 우리는 성경을 믿습니다. Chúng ta tin lời Kinh Thánh. 성경은 오직 예수 그리스도만이 길이라고 했습니다. Và Kinh Thánh cũng chép về duy nhất Chúa Giêsu là con đường. 예수만이 구원의 길이라는 것입니다. Duy nhất Chúa Giêsu là con đường dẫn đến sự cứu rỗi cho con người. 그렇기 때문에 예수 그리스도를 믿고 구원받는 것은 유일한 소망이지 다른 종교나 다른 사상에 대해서 배타적인 것이 아닙니다. Cho nên là duy nhất thông qua Chúa Giêsu Christ đem lại sự cứu rỗi cho con người. Chứ chúng ta cũng không coi thường tôn giáo khác mà không thỏa hiệp. 그 무엇도 그 누구도 예수를 대신할 수가 없습니다. Vậy thì không ai có thể chối bỏ được cái sự cứu rỗi của Chúa Giêsu dành cho con người. 성경을 아무리 잘 가르쳐도 그 안에 주인공이신 예수 그리스도를 제대로 가르치지 않으면 그것은 다른 복음을 전하는 것입니다. Nếu như ai đó mà dạy Kinh Thánh thật tốt, dạy Kinh Thánh thật hay, nhưng mà loại bỏ Chúa Giêsu Christ ra mà không dạy đến thì đó là người đó đang dạy về một phúc âm khác. 이단은 성경을 이용하지만 우리 크리스찬들은 성경을 믿는 사람들입니다. Chúng ta biết rằng tà giáo nó có thể lợi dụng Kinh Thánh, nhưng mà chúng ta đây thì chúng ta tin lời Kinh Thánh là lời Đức Chúa Trời. 성경에는 예수 외에 다른 복음이 없다고 분명히 말씀하고 Và 있습니다. chính Chúa Giêsu cũng phán rằng không có phúc âm khác. 예수가 복음입니다. Chính Chúa Giêsu là phúc âm. 예수는 인성과 신성을 지니신 분이고 예수는 우리 죄를 사하시기 위해 십자가를 지셨습니다. Chúa Giêsu Ngài mang nhân tính và thần tính để tha tội lỗi cho con người chúng ta. 예수는 우리를 살리시기 위해 부활하셨습니다. Để cứu chuộc chúng ta thì Ngài phải chịu chết và phục sinh sống lại. 예수님은 기름 부음을 받은 그리스도이십니다. Chúa Giêsu chính là Đấng Christ, là Đấng chịu sức dầu. 온 세상을 통치하는 만왕의 왕이십니다. Ngài đến làm vua trên muôn vua để thống trị cả vũ trụ, cả nhân loại. 우리와 하나님 사이를 중보하시는 대제사장이십니다. Ngài là thầy tế lễ thật để làm cái con đường cho chúng ta hòa hợp lại với Đức Chúa Trời. 선지자처럼 하나님의 말씀을 선포하시는 분입니다. Và Ngài cũng là mang cái vai trò của một nhà tiên tri để đi công bố lời Đức Chúa Trời cho 그 con người. 말씀의 핵심은 하나님의 나라입니다. Và trọng tâm của phúc âm chính là nước Đức Chúa Trời. 복음은 모든 사람을 위한 것입니다. Vậy thì phúc âm vì tất cả mọi người. 마가복음 16장 15절에 너희는 온 천하에 다니며 만민에게 복음을 전하라 그랬습니다. Trong Mác đoạn 16 câu 15, lời Chúa có phán rằng các ngươi đi khắp muôn dân truyền danh ta. 그래서 복음은 누구에게나 어디서나 선포돼야 됩니다. Cho nên là phúc âm phải được truyền khắp mọi nơi và truyền cho bất kỳ ai. 예수님은 너희는 땅 끝까지 이르러 복음의 증인이 되라고 하셨습니다. Chúa Giêsu cũng phán với các môn đồ rằng các ngươi đi khắp tận cùng trái đất mà làm chứng nhân cho ta. 여러분 땅 끝은 우리와 반대편에 있는 사람을 땅 끝이라고 말할 수도 있습니다.
Có thể là tận cùng trái đất chúng ta ở đâu? Có thể là chính người đối diện chúng ta là tận cùng trái đất của tôi. 근데 땅 끝은 우리 곁에 가장 가까운 사람이 땅 끝일 수도 있습니다. Và tận cùng trái đất của chúng ta ở đâu nữa? Cũng có thể ở chính nơi gần nhất của tôi, chính là tận cùng trái đất của cá nhân tôi. 여기서 지구 한 바퀴 뺑 돌면 여기 계신 분이 땅 끝이 됩니다. Và cũng có thể tận cùng trái đất ở đâu? Tôi đi lấy một cái mốc ở đây và tôi đi vòng một vòng tròn của trái đất và trở lại cái nơi tôi xuất phát, chính là tận cùng của trái đất. 땅 끝까지 복음을 증거하라는 말은 나와 가장 멀리 있는 사람도 전도하지만 나랑 가장 가까이 있는 사람도 전도하라는 말입니다. Cái từ tận cùng trái đất ở đây có lẽ cũng có thể là đi truyền phúc âm cho một người xa nhất với tôi, hoặc cũng có thể là một người gần nhất với tôi. 만민에게 온 천하의 복음을 전하라는 것입니다. Bởi vì lời Chúa phán rằng các ngươi đi khắp muôn dân, đi tận cùng trái đất mà làm chứng nhân về ta. 저도 그래서 한국에서 여기까지 왔습니다. Bởi vì lý do đó mà tôi từ Hàn Quốc đến đây gặp quý vị buổi tối hôm nay. 예수님은 모든 사람을 위한 구세주이시지만 모든 사람이 구원받는 것은 아닙니다. Vậy thì Chúa Giêsu là cứu Chúa cho tất cả mọi người, không vì thế mà tất cả mọi người đều được cứu rỗi. 로마서 1장 16절에 보면 복음은 모든 믿는 자에게 구원을 주시는 하나님의 능력이 됨이라 했습니다. Bởi vì trong Roma đoạn 1 câu 16 có chép rằng phúc âm là quyền phép của Đức Chúa Trời để cứu mọi kẻ tin. 믿는 자에게 구원을 주신다. Chúng ta thấy cái từ nhấn mạnh ở đây là cứu mọi kẻ tin. 요한복음 1장 12절에 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들에게 하나님의 자녀가 되는 권세를 주신다고 했습니다. Và trong Giăng đoạn 1 câu 12 có chép rằng nhưng hễ ai tiếp nhận Ngài thì Ngài ban cho quyền phép để trở lên con cái Đức Chúa Trời, là ban cho kẻ tin danh Ngài. 믿어야 하나님의 자녀가 되는 것입니다. Ở đây muốn nói rằng chúng ta phải tin, phải tiếp nhận thì mới trở thành con cái Đức Chúa Trời được. 요한복음 3장 16절에는 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이는 그를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻게 하려 하심이라. 그렇게 말씀했습니다. Trong Giăng đoạn 3 câu 16 lời Chúa có phán rằng Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi là ban con một của Ngài, hầu cho ai tin con ấy thì không bị hư mất mà được sự sống đời đời. 믿는 자마다 영생에 이른다고 했습니다. Ở đây có nói làm sao? Hầu cho ai tin con ấy thì được sự sống đời đời. 믿어야 구원받고 믿어야 영생을 얻고 믿어야 하나님의 자녀가 되는 것입니다. Ở đây có nói rằng phải tin mới được cứu rỗi, phải tin mới được sự sống đời đời và phải tin mới được làm con cái Đức Chúa Trời. 크리스찬이 어떤 사람입니까? Vậy chúng ta biết Cơ Đốc nhân là người như thế nào không? 예수 그리스도를 믿는 사람입니다. Cơ Đốc nhân chính là người tin Chúa Giêsu là Đấng Christ. 믿음은 이론이 아닙니다. Cái đức tin của chúng ta không phải lý thuyết, 실제입니다. nó là thực tế. 믿음은 내가 믿는 것입니다. Đức tin là tôi phải tự tin, 다른 사람의 믿음으로 내가 구원받는 게 không 아닙니다. phải người khác tin mà tôi nhờ đó được cứu rỗi, 내가 진심으로 하나님을 나의 하나님으로 믿는 것입니다. mà tôi phải thực sự mở tấm lòng của mình ra, mời Đức Chúa Giêsu vào trong lòng tôi, làm Chúa của tôi mới được. 우리는 우리가 착한 일을 하고 공로를 세워서 구원받는 게 아닙니다. Không phải chúng ta làm thật nhiều việc thiện, việc lành, hoặc là nhiều làm việc tích đức cho mọi người mà được cứu rỗi, không phải. 나는 죽을 수밖에 없는 죄인이지만 이 죄인을 위해 예수님이 대신 십자가에 달려 죽으셨음을 믿는 것입니다. Tôi là một tội nhân, đáng lẽ cái tội của tôi phải chết đời đời, nhưng bởi vì Chúa Giêsu đã chịu chết thay trên thập tự giá cho tôi và Ngài sống lại, tôi tin Ngài thì được cứu rỗi. 믿기만 하면 누구에게나 거저 주신다고 그랬어요. Vậy bất cứ ai tin thì được cứu rỗi. 제가 작은 교회를 목회할 때 일입니다. Tôi là một người mục sư đang mục vụ trong một hội thánh nhỏ. 교회에 성도님의 남편을 전도하기 위해 그 집에 갔습니다. Và khi tôi ngày xưa đó, khi đến thăm một nhà tín đồ mà tín đồ chắc là có người chồng đang bị ốm, 같이 예배를 드렸습니다. và tôi đến đó và cùng thờ phượng trong cái gia đình của tín đồ đó. 제가 예배 드릴 때 이렇게 설교했습니다. Và khi tôi đến thờ phượng thì tôi có giảng như thế này: 예수님을 믿기만 하면 누구든지 거저 구원을 얻을 수 있습니다. 예수님 믿으세요라고 권했습니다. Tôi có nói rằng bất cứ ai tin Chúa Jesus Christ thì được làm con Đức Chúa Trời. Vậy chúng ta hãy tin Chúa. Tôi nhấn mạnh về cái điều đó. 이분은 굉장히 자기 자신이 깨끗하다고 그리고 의롭게 산다고 생각하신 분이었습니다. Thế nhưng mà người này trước đây thì nghĩ rằng tôi là người có đời sống thánh sạch, tôi là người có cái tích đức rất là tốt cho đời. 우리가 어떻게 믿기만 하면 아무 공로도 없이 착한 일도 하지 않고 어떻게 하나님 나라 간단 말입니까? 그건 말도 안 됩니다. 그랬어요. Rất nhiều người bảo chúng ta lại không phải làm việc thiện, không phải tu nhân tích đức, mà chỉ cần tin mà gặp Đức Chúa Trời sao? Nhiều người họ không công nhận cái đức tin đó.
공짜로 가는 천국 저는 안 갈랍니다. 그렇게 얘기했어요. Và có nói rằng nếu mà như vậy đó, dẫu có miễn phí tôi cũng không về thiên quốc đâu. Có nghĩa là phải có việc làm thì mới về thiên quốc. 제가 그래서 이렇게 물었습니다. Và tôi có hỏi như thế này. 선생님, 혹시 매일 들이마시는 공기 얼마씩 내고 들이마십니까? Vậy tôi mới hỏi cái người đó rằng, thế anh ơi, anh có biết rằng cái không khí anh hít thở mỗi ngày anh phải trả bao nhiêu tiền không? 그거 그냥 공짜로 마시죠. Thế thì người đó bảo, không khí tôi vẫn đang hít thở miễn phí mỗi ngày đó. 왜 그 귀한 공기를 공짜로 마십니까? Thế- 돈을 내셔야죠. Tại sao anh đang hít thở cái không khí quý như vậy mà lại miễn phí là sao? Nếu vậy thì anh phải trả tiền không khí đấy chứ. 그 공기가 얼마나 귀한데 그걸 돈 주고 어떻게 삽니까? Thế thì bảo rằng cái không khí đó quý như vậy phải bỏ bao nhiêu tiền mới được hít thở mỗi ngày đây? 제가 또 물었습니다. 또 미- 아니 hỏi. 선생님, 햇빛 매일 떠오르는데 그 태양이 따사롭게 햇살을 비춰주고 광합성 작용을 해서 우리가 살 수 있는데 그 햇빛 쐬는 값을 얼마를 주셨습니까? Tôi mới hỏi người đó rằng, anh có biết không, mỗi ngày chúng ta được nhận cái ánh mặt trời, nó làm cho chúng ta được sự sống. Vậy thì anh có biết rằng cái ánh mặt trời nó quan trọng, nó đắt biết chừng nào không? 공짜로 햇빛을 쬐입니다. Anh phải trả phí cho bao nhiêu? Anh đã bảo là tôi cũng đang tận hưởng miễn phí. 그 귀한 걸 어떻게 우리가 돈 내고 삽니까? Làm thế nào cái sự quý đó mà chúng ta đang tận hưởng miễn phí sống là sao? 그래서 제가 물었습니다. 선생님은 가장 귀한 공기도 공짜, 햇빛도 공짜로 쐬고 있으니 그거는 옳지 않은 일 아닙니까? Vậy thì vừa rồi anh đã bảo tôi không miễn phí, tôi không vào thiên quốc. Đến lúc này tôi mới hỏi, thế anh có biết rằng cái không khí anh hít thở mỗi ngày nó quý trọng như vậy, ánh mặt trời anh đang tận hưởng mỗi ngày nó quý trọng như vậy, thế anh không đang tận hưởng miễn phí đó, anh không biết à? 우리가 의롭고 착하기 때문에 햇빛을 주고 공기를 호흡할 수 있는 게 아닙니다. Không phải do chúng ta làm tốt, làm thiện mà Đức Chúa Trời ban chúng ta không khí và được tận hưởng cái ánh mặt trời mỗi ngày đâu. 너무 귀하기 때문에 하나님이 그냥 은혜로 주신 겁니다. Bởi những thứ đó nó quá quý trọng với con người, bằng tiền con người không thể mua được, cho nên Chúa ban cho chúng ta như không ban cho bằng ân điển. 우리의 구원도 마찬가지입니다. Sự cứu rỗi đến với chúng ta cũng giống như vậy đó. 우리가 착한 일에서 천국에 갈 수 있는 우리에게는 그런 자격이 없습니다. Không phải rằng chúng ta làm tốt, làm thiện, làm lành mà chúng ta được về thiên quốc đâu. Chúng ta không có tư cách làm thiện mà được về thiên quốc. 아무리 착한 일만 해도 하나님의 의에 이를 수가 없습니다. 우리는. Dẫu chúng ta có làm tốt đến đâu thì tốt, cũng không thể nào làm được trở thành cái người mà Đức Chúa Trời nhìn đó là công bình. 그래서 다만 우리는 착하고 의로우신 죄 없으신 예수님이 대신 십자가에 죽으신 것을 믿기만 하면 구원받게 해주신다고 하나님이 하셨습니다. Và mặc dù chúng ta còn là tội nhân, chúng ta còn là người có tội, nhưng chúng ta chỉ cần xưng nhận đức tin nơi Chúa Giêsu Christ là đấng đã chết thay để gánh tội lỗi cho tôi, thì tôi được làm con Đức Chúa Trời, được sự sống đời đời. 그래서 예수 그리스도를 믿는 게 중요합니다. Cho nên cái việc chúng ta tin Chúa Giêsu là đấng Christ, đó là điều quan trọng trong cuộc đời chúng ta. 그런데 이 믿음이 어디서 올까요? Quý vị có biết đức tin đến bởi từ đâu không? 로마서 10장 17절에 보면 Trong Roma đoạn 10 câu 17 có chép rằng 믿음은 들음에서 오며 들음은 그리스도의 말씀으로 말미암느니라 그랬어요. đức tin đến bởi người ta nghe khi danh của đấng Christ được công bố ra. 믿음은 들음에서 옵니다. Đức tin đến bởi người ta nghe. 그리스도의 말씀, 성경 말씀을 들음에서 옵니다. Nghe cái gì? Nghe danh của Chúa Giêsu Christ được công bố, nghe lời kinh thánh. 진정한 능력은 말씀을 들을 때 옵니다. Quyền năng thật xuất phát từ khi chúng ta nghe về lời Chúa, nghe về danh đấng Christ. 말씀을 자꾸 들으면 믿음이 생깁니다. Và khi chúng ta cứ nghe lời Chúa, nghe mỗi ngày thì đức tin nó hình thành trong chúng ta. 말씀을 들을 때 할 수 있다고 하는 용기가 생깁니다. Và khi chúng ta nghe lời Chúa thì chúng ta có cái sức mạnh, tôi có thể làm được mọi sự. 말씀을 들을 때 절망했던 사람에게 소망이 생깁니다. Khi chúng ta nghe lời Chúa, từ một người tuyệt vọng trở thành có hy vọng. 말씀은 살아있는 능력입니다. Bởi vì lời Đức Chúa Trời là lời quyền phép, là lời hằng sống. 믿지 않는 사람들의 마음속에 말씀을 전할 때 그 말씀이 마음속에서 씨앗처럼 자꾸 역사합니다. Đối với những người không tin, khi chúng ta đến nói lời Chúa, giao truyền lời Chúa cho họ, họ nghe thì lời Chúa nó giống như hạt giống, bắt đầu nó lớn dần bên trong lòng người đó. 말씀을 전하고 들려줄 때 놀라운 기적도 일어납니다. Và khi họ nghe lời Chúa rồi thì lời đó có quyền phép làm những dấu kỳ phép lạ trên cuộc đời của họ. 예수가 우리의 구세주라는 사실을 우리는 자꾸 그 말씀을 전해야 됩니다. Cho nên chúng ta phải đi giao truyền Chúa Giêsu là đấng Christ. 우리 교회에 집사님 한 분이 계십니다. Ở trong hội thánh của chúng tôi có một chấp sự 2013년도에 뇌출혈로 쓰러졌습니다. ở năm 2013, người này đã bị xuất huyết não. 이분은 그 이전에 2006년도에 세례는 받았습니다.
Và năm 2006 thì người này đã làm phép báp têm. 세례는 받고 교회도 가끔 나왔지만 세상 일에 대한 즐거움이 훨씬 컸던 분입니다. Sau khi người này làm báp têm trở thành tín đồ của hội thánh rồi đó, nhưng mà lâu lâu mới đến hội thánh một lần, thi thoảng mới đến và coi trọng những việc của thế gian hơn là đến thờ phượng. 무역 회사를 크게 운영을 하면서 사회적으로도 인정받고 돈도 많았던 분입니다. Chấp sự này là một người đang điều hành một công ty mậu dịch về thương mại, có nghĩa là có nhiều tiền và được xã hội công nhận. 교회에 대해서는 세례는 받았지만 별로 그렇게 큰 관심이 없었습니다. Mặc dầu đã làm báp têm nhưng không coi trọng hội thánh, không coi trọng cái sự thờ phượng Chúa là quan trọng. 이분이 그렇게 살다가 뇌출혈 증세로 쓰러져서 우리 안양에 있는 큰 대학병원에 입원하게 되었습니다. Và người này một ngày kia bị xuất huyết não, bị ngã xuống và phải nhập viện bệnh viện đại học tại An Nhang. 아주 인류급 의사들이 수술을 했습니다. Và trong cái lúc cấp bách đó, bác sĩ đã phẫu thuật. 의사들은 금방 회복되고 2주 안에 퇴원할 수도 있다고 그렇게 이야기했습니다. Và bác sĩ cũng có nói rằng anh này sẽ nhanh chóng phục hồi thôi, khoảng 2 tuần là có thể ra viện. 그러나 상태는 악화되었습니다. Thế nhưng mà trạng thái ngày càng xấu đi. 의식은 돌아왔지만 그 이후에 여러 가지 합병증이 일어나서 더욱 몸이 악화되었습니다. Thực ra thì cái ý thức nó được phục hồi rồi, nhưng mà nó có rất nhiều những cái triệu chứng bệnh khác nó đến với cái cơ thể của anh ta. 점점 악화되어 중환자실로 가게 되었습니다. Và cuối cùng cái trạng thái ngày càng nghiêm trọng, anh được chuyển đến một cái khu bệnh viện dành cho bệnh nhân gọi là cấp cứu bệnh trọng. 열도 많이 올라가서 생명이 위급한 상황이었습니다. Anh ta đã bị sốt rất cao và cái sự sống của anh ta đang bị nguy hiểm. 8주간 동안 계속해서 그 위기 상황을 맞았다가 결국은 조금씩 좋아져서 일반 병실로 옮기게 되었습니다. Và anh ta đã nằm trong cái khu bệnh gọi là để mà hỗ trợ đặc biệt đó, mất 8 tuần. 8 tuần ở nơi đó rồi dần dần trạng thái được tốt hơn và chuyển sang khu điều trị bình thường. 죽음의 위기는 넘겼지만 후유증이 컸습니다. Vậy thì rõ ràng anh ta được thoát khỏi cái chết, nhưng mà cái triệu chứng hay là những cái di chứng để lại nó rất là lớn trên anh. 말은 어눌해졌습니다. Đó là anh ta tuy rằng sức khỏe tốt rồi nhưng mà cái lời nói này nó vẫn chưa được tốt. 기억력이 현저히 저하됐습니다. Và đặc biệt cái trí nhớ này nó cũng không được như lúc bình thường. 잘 움직이지를 못합니다. Và cái sự chuyển động cũng không được tốt. 누가 부축해주지 않으면 침대에서 화장실에 갈 수도 없습니다. Nếu như không có ai dìu đỡ thì không có thể tự xuống giường mà đi nhà vệ sinh được. 그 부인 되는 집사람은 아주 독실한 크리스찬입니다. Vậy thì vợ của anh ta lại là một chấp sự có cái đức tin rất là tốt. 남편의 건강도 몹시 문제였지만 한 주에 몇백만 원씩 나오는 병원비를 감당하기 힘들었다고 합니다. Mặc dầu trước đây anh ta còn khỏe, làm ăn có nhiều tiền, nhưng lúc này mắc bệnh trọng rồi thì làm sao? Một tuần nằm trong bệnh viện mất vài ngàn đô. 그 부인 집사님은 그때 제가 설교 시간에 한 말씀을 깨닫게 되었습니다. 다시 되새기게 되었습니다. Vậy thì cái chấp sự đó khi mà tôi đến cũng thăm viếng và tôi giảng một câu nào đó thì anh ta đã chợt nắm bắt cái câu đó và dần dần cái sự trí nhớ nó được phục hồi trở lại. 이사야 41장 10절에 두려워하지 말라 내가 너와 함께함이라 놀라지 말라 나는 내 하나님이 됨이라 이 말씀을 떠올렸습니다. Trong Ê-sai đoạn 41 câu 10 lời Chúa có phán rằng đừng sợ hãi, đừng lo lắng chi vì ta ở cùng ngươi. 남편에게도 하나님의 말씀을 읽어 주었습니다. Và người vợ cũng về đọc lời Đức Chúa Trời cho chồng nghe. 계속해서 읽고 또 들리게 하고 또 설교 말씀을 녹음해 갖고 들려주는 일들을 계속 반복했습니다. Người vợ cứ liên tục đọc kinh thánh cho chồng nghe, rồi những cái bài giảng Chủ nhật đó ghi âm về cho chồng nghe, liên tục làm cái việc đó. 그리고 교회에서 발간해낸 153이라고 하는 기도집을 계속 읽게 했습니다. Và đặc biệt ở trong hội thánh đó thì có cái tờ chương trình thường là cầu nguyện 153, có nghĩa là nói về cái cầu nguyện theo cách 153. 하루에 5분 이상 3번 기도하는 기도문입니다. 153 là gì? 1 là một ngày, 5 là gì? 5 phút cầu nguyện, 3 là gì? 3 lần. Có nghĩa là một ngày cầu nguyện 5 phút và 3 lần như vậy. 그 기도 책자를 시간에 맞춰서 읽게 하고 성경 말씀을 계속 들리게 해줬습니다. Và cứ như vậy thì người đó đọc kinh thánh cầu nguyện làm theo cái phương pháp 153. 놀라운 일이 일어났습니다. Và đã có cái việc lạ lùng xảy ra. 말씀을 듣는 가운데, Trong cái lúc nghe lời Chúa, 기도하는 가운데 trong lúc cầu nguyện, 이분의 몸이 급속하게 회복이 된 것입니다. và người này cái trạng thái của sức khỏe ngày càng tốt hơn.
기억력이 돌아왔습니다. và cái trí nhớ này cũng dần được phục hồi, 어눌했던 발음이 말을 잘하게 되었습니다. và cái ngôn ngữ này, cái tiếng nói này cũng dần dần được tốt hơn, 스스로 화장실도 가게 되었습니다. và anh ta cũng tự xuống giường đi nhà vệ sinh. 요즘은 교회 잘 나오는 집사님이 되셨습니다. Và sau khi anh ta phục hồi trở lại rồi thì từ đó anh đến nhà thờ một cách rất chăm chỉ, trở thành một chấp sự rất tốt trong hội thánh. 그 집사님이 이렇게 얘기합니다. 하나님의 말씀은 살아있고 능력이 있다. Và lúc này người chấp sự đó mới nói thế này, công nhận rằng đúng, lời Đức Chúa Trời là lời có quyền phép. 그분에게 더 중요한 일이 일어났습니다. Và người này có một cái việc quan trọng xuất hiện. 육신만 고친 게 아닙니다. Nhé. 육신, 몸만 고친 게 아니라 Vâng, không phải rằng chỉ là phục hồi lại cái thân thể này đâu, 믿음이 달라졌습니다. mà chúng ta thấy thông qua cái bệnh đó phục hồi được thân thể này, phục hồi cả đức tin nữa. 하나님이 살아계시다는 걸 확실하게 믿게 되었습니다. Bởi vì anh ta đã tin Đức Chúa Trời một cách chắc chắn cho mình. 하나님이 진정한 우리의 구원의 소망이심을 확신하게 되었습니다. Vậy thì Đức Chúa Trời Ngài đến đem sự cứu rỗi chúng ta, đó là điều chắc chắn. 내가 세상에서 무역회사하고 돈 잘 버는 것만이 중요한 것이 아니라 하나님 잘 믿고 하나님의 복음을 전하는 것이 중요하다는 것을 깨닫게 되었습니다. Và anh ta đã hiểu được một điều rằng không phải tôi cứ cố gắng chăm chỉ làm ăn, điều hành những công ty thương mại thật lớn, đó là việc quan trọng. Nhưng việc quan trọng là tôi tin Đức Chúa Giêsu để được cứu rỗi linh hồn mình, đó là điều quan trọng hơn. 하나님의 말씀, 복음은 능력이 있습니다. Vậy thì lời Đức Chúa Trời là phúc âm là quyền phép của Đức Chúa Trời. 우리의 육도 치료하는 능력이 있습니다. Trong quyền phép đó có quyền chữa lành thân thể và linh hồn chúng ta. 우리의 영혼을 새롭게 하고 우리를 죄에서 구원하는 능력이 있습니다. Trong lời của Ngài có quyền phép để khiến chúng ta được sự khôn ngoan, quyền phép cứu linh hồn, thân thể chúng ta. 생명을 살리는 능력입니다. Trong đó có quyền phép cứu sự sống. 이것이 복음의 능력입니다. Đó chính là quyền phép của phúc âm. 감리교회 창시자 요한 웨슬리는 세계는 나의 교구다라고 외쳤습니다. Chúng ta biết John Wesley là nhà sáng lập hội thánh Giám Ní đã nói một câu thế này: thế giới là giáo vụ của tôi. 내가 전해야 될 복음을 전해야 될 곳은 전 세계라고 하는 이야기입니다. Điều này ông muốn nói rằng cái nơi tôi phải giao truyền phúc âm không phải một nơi hai nơi mà khắp thế giới là cái nơi tôi giao truyền phúc âm. 어디든지 복음을 들어야 될 사람이 있다는 말입니다. Điều này muốn nói rằng ở bất cứ nơi đâu trên thế giới cũng có rất nhiều người đang cần để nghe phúc âm. 여러분의 가정에도 이웃 중에도 친구 가운데도 복음을 들어야 될 사람들이 있습니다. Vậy ngay trong gia đình chúng ta, anh em họ hàng, những người thân xung quanh chúng ta, rất nhiều người cũng đang cần để được nghe phúc âm. 베트남 전역에도 복음을 들어야 될 사람들이 참 많습니다. Tôi biết được rằng Việt Nam chúng ta rất nhiều người chưa được nghe phúc âm. 복음의 주인공이신 예수 그리스도를 전하는 여러분 되시기 바랍니다. Hôm nay tôi chúc quý vị trở thành những nhân vật chính đi giao truyền Chúa Giêsu là Đấng Christ cho tất cả mọi người. 복음은 개인만 구원하고 개인만 살리는 것이 아니라 나라를 새롭게 만들 것입니다. Phúc âm không phải chỉ cứu rỗi cá nhân tôi mà còn làm mới lại tôi và có thể cứu rỗi tất cả mọi người tin. 더 부강한 나라를 만들 것입니다. Và làm mới lại tôi, làm cho tôi được vững vàng. 더 좋은 나라를 만들 것입니다. Và làm cho mọi điều được tốt đẹp hơn, cho đất nước được vững vàng hơn. 사회에서 죄악과 어둠이 물러가고 새로운 사회를 만들게 될 것입니다. Và phúc âm có thể đẩy lui những tội ác, những tệ nạn trong xã hội. Phúc âm làm mới lại tất cả. 제 나라 대한민국도 복음이 들어오면서 사람들의 이 새로운 놀라운 일들이 많이 생겼습니다. Như chúng ta biết Hàn Quốc chúng tôi từ khi đón nhận phúc âm thì chính phúc âm có quyền phép làm mới đất nước Hàn Quốc như ngày nay. 경제, 문화, 교육 모든 분야의 변화가 일어났습니다. Chúng ta thấy trong cái sự chúc phước của Đức Chúa Trời kèm theo kinh tế, chính trị, văn hóa, tất cả mọi lĩnh vực đều được phước từ khi đất nước dân tộc đã đón nhận phúc âm. 축구도 잘하는 나라가 되었습니다. Chúng ta thấy Hàn Quốc cũng trở thành một đất nước đá bóng rất giỏi, phải không ạ? 그래서 베트남에도 박항서 감독과 같은 분이 오시게 된 겁니다. Bởi vậy mà chúng ta thấy rằng là vị gọi là gì nhỉ? Gọi là huấn luyện viên Park Hang-seo đó cũng đã đến làm huấn luyện viên trưởng cho đội bóng của chúng ta, phải không ạ? 하나님의 은혜가 여러분과 함께 하시기를 축복합니다. Vậy tôi nhân danh Chúa Jesus Christ cầu xin Đức Chúa Trời ở cùng hết thảy chúng ta. 여기 있는 말씀처럼 솔라 스크립투라 오직 말씀으로 새로워져서 정말로 베트남의 많은 영혼을 구원해내고 세계의 복음을 전파하며 수출하는 여러분 되시기를 주의 이름으로 축복합니다. Cũng giống như lời nói trên đây, duy nhất Chúa Jesus Christ cầu xin tất cả chúng ta sẽ duy nhất Chúa Jesus Christ để trở thành những người, những nhân vật chính đi rao giảng lời của Ngài cho tất cả mọi người.
여러분을 주님의 이름으로 사랑하고 축복합니다. Tôi nhân danh Chúa Giêsu chúc phước cho quý vị và yêu mến quý vị. 감사합니다. 사랑합니다. Amen. Xin cảm ơn.